Ngày 30 tháng 12, Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long cho biết, lực lượng cảnh sát hình sự đang tiếp tục xác minh để xử lý nhóm đối tượng có hành vi đánh bạc với hình thức cá độ bóng đá. Trước đó, lúc 20 giờ 30 phút ngày 29 tháng 12, khi trận bán kết lượt về ASEAN Cup 2024 giữa đội tuyển Việt Nam và Singapore đang diễn ra, lực lượng cảnh sát hình sự Công an thành phố Vĩnh Long phối hợp với Công an phường 3 kiểm tra quán trà sữa, phường 3, thành phố Vĩnh Long, phát hiện một nhóm người đang ăn thua tiền bằng hình thức cá độ kết quả trận đấu trên. Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ nhiều tang vật, gồm 7 điện thoại di động, hơn 12 triệu đồng và nhiều vật dụng khác có liên quan. Lực lượng chức năng đã lập biên bản và bắt giữ 8 đối tượng. Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận việc tụ tập trên là để cá độ bóng đá.